Tại vì tài chính thường thường nó rất là khô và nó có thể rất là xám, nó có nhiều màu, nhưng nó vẫn có thể có màu hồng, cái màu tươi sáng. Nếu hôm nay các bạn biết quản lý tài chính, hiểu về tài chính, hiểu về đầu tư, để cái tương lai của mình, tối thiểu cái tương lai về tài chính nó không xám, nó nên là hồng hoặc là xanh, right? Ok, đó là cái mà mục đích trong mấy phút tới tôi muốn chia sẻ với các bạn. Tôi bắt đầu với cái mục đầu tiên, là tại sao nó quan trọng. Đây là những cái câu hỏi mà các bạn tự hỏi để đánh giá là nó có quan trọng cho các bạn hay không về tài chính, right? Bạn muốn làm cái gì? Bạn có cái tự do để làm được cái mình muốn. Bạn muốn dành thời gian cho ai, thay vì phải đi làm với những con người mà không nhất thiết là mình yêu thích lắm. Bạn muốn sống ở đâu, làm việc ở đâu. Tài chính nó cho phép mình có những sự chọn lựa này. Bạn muốn đạt được một cái tương lai về tài chính, chẳng hạn như là làm cái gì, sống ở đâu. Thì đây là cái lý do tại sao hiểu về tài chính. Tại vì nó giúp chúng ta giải quyết được một số vấn đề rất là quan trọng trong cuộc sống, cho chính mình, cho người thân, cho xã hội, right? Chắc là cái đề tài này nó quan trọng thế nào chúng ta không cần phải bàn cãi. Bởi vậy chúng ta đi tiếp, dành thời gian cho cái phần thứ hai và thứ ba rất là quan trọng. Đó là tại sao nó cấp bách. Nó quan trọng chúng ta đồng ý rồi ha. Như vậy thì tại sao nó cấp bách? Để diễn tả cái sự cấp bách này á, tôi cố gắng giúp các bạn nhận ra một cái gì đó nó dễ hiểu hơn là tôi nói nó cấp bách, chấm hết. Ở trong phòng này có ai năm nay 20 tuổi không? Bạn nào 20 tuổi đưa tay lên. Có nhiều người muốn 20 tuổi lắm, tôi biết. Forever 20 chứ không phải là 21, right? Chúng ta mượn Mai Trinh để mà giải thích cái sự cấp bách này nha. Các bạn thấy ở trên này có cái chấm màu đỏ không? Ở trên cái cột thứ 20, nó tượng trưng là cái năm thứ 20 của cuộc đời đấy. Nó có tất cả 80 cái cột, nó tượng trưng là mình sống tới năm thứ 80 tuổi. Đó là trung bình, rất nhiều người sẽ rất là happy nếu mà mình sống được tới năm 80 tuổi, phải không? Ví dụ, đây là cái cuộc đời của Mai Trinh đó các bạn. Và cái chấm màu đỏ là hiện tại Mai Trinh đang ở đâu trên cuộc đời của Mai Trinh. Mai Trinh còn bao lâu để học hành, để làm việc, để sống và sau đó về hưu, dưỡng già. Nghe nó depressive quá phải không? Nhưng mà đó là thực tế. Các bạn có thể tự chấm cho mình cái chấm nào trên này. Tại vì tất cả chúng ta đều là một cái chấm trên đó cả. Nó đang nằm ở đâu, right? Thật sự nó không có nhiều như lúc đầu mình tưởng đâu nha. Mặc dù nó rất nhiều năm, nhiều cái ô, mỗi ô là 1 tháng. Nhưng mà các bạn thấy là chỉ cho việc ngủ thôi mình mất tới 26 năm lận. Trong cái cuộc đời 80 năm, chúng ta ngủ hết 26 năm rồi. Chúng ta học hành, nghiên cứu gì đó hết 5 năm trung bình. Đi làm việc, thực tế chỉ có 10 năm thôi đó. Thực tế làm việc 10 năm. Mất hết 2 năm để di chuyển, đi làm, trên con đường đi làm, đi về. Các bạn ăn uống ngủ nghỉ mất hết 4 năm. Làm vệ sinh, đi toilet hết 4 năm luôn, hết 3 năm. Các bạn có thấy là cái cuộc đời mình còn lại nó không có nhiều không? Right? Vân vân, các bạn có thể xem kỹ. Cái bức tranh này nó cho các bạn, giúp các bạn thấy là cái cuộc đời mình thật sự nó không có dài như mình nghĩ đâu. Đặc biệt là cái khoảng đời rất là chất lượng. Có nghĩa là khi mình khỏe, có nghĩa là từ khi các bạn học ra năm 22 tuổi, ví dụ 23, 22, 23, 10 năm đi làm đầu tiên là cái chặng đường nó rất là active. Bạn có thể kiếm được tiền, tích lũy được tiền, và sau đó xài cho cái việc chính bản thân hoặc là cho những người mình yêu mến, người thân trong gia đình, right? Và một ngày nào đó thì mình sẽ không có đủ sức để làm việc nhiều nữa. Từ từ một ngày nào đó các bạn phải về hưu, và các bạn có một cái chuỗi đời ở cái đoạn cuối cùng là
inactive, không có làm việc nhiều nhưng mà vẫn sống, hy vọng là sống khỏe. Rồi đây là lý do tại sao tôi muốn giúp các bạn nhìn rõ hơn cái sự cấp bách của đầu tư. Tại vì nếu các bạn không bắt đầu bây giờ để 10 năm sau thì nó sẽ rất là kém hiệu quả. Các bạn có bao giờ nghe tới cái câu là lãi suất kép chưa? Nghe rồi phải không? Có ai giàu lên nhờ lãi suất kép ở đây không? Có ai thành triệu phú, 1 triệu phú đô la, nó nghe nhầm, được triệu phú Việt Nam, nhờ lãi suất kép không? Giơ tay lên. Có ai triệu phú đô la ở đây? Có nghĩa là tối thiểu phải 20 mấy tỷ trở lên nhờ lãi suất kép. Hình như là không, phải không? Đó là thực tế rất là khó. Tại vì để mà trở thành triệu phú đô la khoảng cái thời gian cuối đời trước khi mình nghỉ hưu hôm nay các bạn phải đầu tư, hôm nay phải làm công việc đó. Rồi, hy vọng là trong mấy phút vừa rồi tôi giúp các bạn thấy ra được cái sự cấp bách của cái việc đầu tư. Nào, bây giờ đừng có để trễ hơn. Hy vọng là sau cái buổi hôm nay các bạn cố gắng về suy nghĩ lại nghe, có nên là ngày mai bắt đầu liền không ha? Đừng có trễ hơn, đừng có làm trễ hơn nha. Rồi, sau khi mình hiểu là nó khẩn cấp rồi, nó rất là cấp bách rồi đấy, giờ làm sao? How to do it, right? Tích lũy, các bạn phải bắt đầu tích lũy. Tại vì rất nhiều người, đặc biệt các bạn trẻ mà còn đi học và sau đó mới đi làm thì thường hay nói là ôi, chưa có tiền nhiều làm sao mà đầu tư làm cái gì, chờ khi nào có tiền là hãng đầu tư. Thực sự nó mâu thuẫn. Thì thực tế không phải là chờ có tiền mới đầu tư, mà là phải đầu tư để có tiền. Phải bắt đầu sớm, tích lũy, đầu tư mới có tiền. Có tiền đây là cái món tiền lớn ha. Cái món tiền lớn để mà mình giải quyết những vấn đề rất quan trọng trong cuộc sống. Ví dụ làm bất kỳ một cái dự án nào mà mình rất là trăn trở mong muốn, đều cần phải tích lũy bắt đầu ngay hôm nay, để mà tới lúc mình cần thì mình có được cái số tiền đó. Right. Sau khi mà mình tích lũy một thời gian thì các bạn có được một cái số tiền rồi thì cái việc sau đó nó quan trọng là phải giữ nó đừng có mất ha. Rồi, tích lũy sau đó phải giữ đừng để cho nó mất. Tại vì vẫn xảy ra tình trạng tích lũy nhiều năm xong làm sai nó lại mất hết, bắt lại từ đầu ha. Rất là đáng tiếc, không nên làm chuyện đó. Để cụ thể hóa cái đề tài này, thay vì nói về lý thuyết thì nó vô chừng lắm, nhưng mà làm sao rất cụ thể. Chắc chắn là trong cái phòng này có một số người nói ủa, như vậy thì làm sao, bắt đầu như thế nào? Thì để giúp cho các bạn cụ thể hiểu được là mình nên làm cái gì và làm như thế nào, đặc biệt là làm như thế nào, thì tôi chọn ra mỗi con số, đó là 1 tỷ đồng, để giúp các bạn làm sao thực hiện được cái này. Trong cái phòng này có ai đã làm việc và tích lũy được 1 tỷ đồng rồi? Đưa tay lên. Và tại sao sự khác biệt giữa 1 tỷ tự làm với 1 tỷ là được cho tặng hoặc là trúng số? Tại vì cái 1 tỷ đầu tiên để mà có các bạn phải làm đúng rất nhiều việc nó mới ra được 1 tỷ. Nó khác là tự nhiên cái có một người khác cho 1 tỷ, mình chưa làm gì cả đã có 1 tỷ rồi. Nó khác biệt ở chỗ này nè. Cái tiền thì cũng là 1 tỷ, nhưng nếu mà bạn tự làm ra 1 tỷ khác ở cái bạn mà tự nhiên có 1 tỷ cái bạn nào mà có 1 tỷ mà tự nhiên không làm rất khó để kiếm thêm 1 tỷ nữa nếu không ai cho nữa. Nó dừng lại 1 tỷ thôi. Còn mà bạn nào mà tự làm được 1 tỷ rồi cái good news cho các bạn bạn trên con đường có tới 10 tỷ lận. Tại đó là cái logical step. Một khi mà mình có được 1 tỷ là sẽ có tỷ thứ 2, tỷ thứ 3, tỷ thứ 4 và tỷ thứ 10. Nó rất là logic. Nó chỉ là vấn đề thời gian thôi. Tại sao? Cái skill mình có rồi, kỹ năng mình có rồi, hiểu rồi, kỷ luật có rồi. Biết bơi nó tương tự như là có 1 tỷ vậy đó các bạn. Tại vì để mà biết bơi các bạn phải uống nhiều ngụm nước, phải tập, phải không? Đánh tay, đánh chân, đứng nước ha, để biết bơi. Ví dụ biết bơi được 5-10 thước cũng gọi là biết bơi rồi. Mà một khi mà biết bơi rồi biết bơi được 5-10 thước rồi thì cái chuyện bạn bơi một sải của cái hồ bơi 25-50 thước, chuyện đương nhiên nó sẽ tới. Có phải vậy không? Có người nào mà bơi mãi chỉ được 5 thước thôi không? Thường là không. Có nghĩa là khi các bạn đã kiếm được 1 tỷ rồi, có nghĩa là giống kiểu mà các bạn đã biết bơi rồi phần còn lại là chỉ là thời gian thôi. Các bạn làm được. Bởi vì vậy mà tôi chọn con số 1 tỷ. Các bạn cố gắng có 1 tỷ đầu tiên, để sau đó cái mục đích xa hơn nữa, 5-10 tỷ thậm chí nhiều hơn nữa,
Thì để đạt được cái mục đích đó, nó bắt đầu vào cái 1 tỷ đầu tiên đó các bạn. Khi tôi nói đến đây thì tôi tin là có rất nhiều người sẽ hỏi là như vậy thì làm sao để có 1 tỷ, phải không? Nó khả thi, trước hết các bạn tin nó là khả thi nha. Khả thi cho tất cả mọi người trong phòng này. Tôi chia ra làm hai cách đi. Cái cách đi thứ nhất là dành cho những người thực sự là khá là giỏi. Tôi tạm chia ra, ví dụ trong cái phòng này, nếu mà có 100 người thì 10 người có thể đi đường đầu tiên, đi nhanh. 90 người còn lại chịu khó phải đi chậm. Tại vì không phải ai mong muốn cũng đi nhanh được. Right? Tôi đang ví nó như là mình lái xe vậy, tập lái xe. Lái xe bình thường nó khác với lái xe Formula 1 công thức 1. Tại vì muốn lái xe nhanh, mình phải có cái skill, phải tập luyện rất là giỏi mới lái xe nhanh được. Còn mà lái xe bình thường, học lái xe bình thường là lái được, phải không? Thì đó là cái sự khác biệt giữa đi nhanh hay đi chậm. Nào bây giờ làm sao để có được 1 tỷ đầu tiên hay là có 1 triệu đô la rất là nhanh? Nó chỉ dành cho một số ít người thôi. Những cái người mà tôi nghĩ là để mà họ làm được, trước hết là họ đã được cha mẹ cho một cái vốn, rất là nhiều vốn, hoặc là họ rất là thông minh, hoặc là họ có những cái kỹ năng like Superman, right? Có kỹ năng rất là đặc biệt, rất là giỏi. Cái số này có nhiều không? Không nhiều. Có, trong phòng này chắc chắn là có người thuộc cái nhóm 1, nhưng mà chắc chắn không thể nhiều được. Thiểu số thôi. Như vậy thì cái phần còn lại phải làm cái gì? Chịu khó đi chậm. Cũng đạt được mục tiêu là có 1 tỷ đầu tiên hay có 1 triệu khi về hưu. Nhưng mà chịu khó đi chậm. Chậm nhưng mà vẫn tới ha. Quan trọng là chậm tới. Tôi so sánh với cái cách đi chậm, nó tương tự. Chắc phải đi lui lại một tí. Đi chậm tôi so sánh nó với đi xe bus. Tại vì mình không biết lái xe, thôi đi xe bus. Chọn đúng xe bus thôi nghe, đừng leo là nhầm xe bus ha. Vẫn phải biết chọn xe bus, nhưng mà lên xe bus đọc sách, đọc báo, nghe nhạc. Có tài xế lái rồi. Cái ông tài xế ông biết đường, ông biết lái xe, ông biết sửa xe nếu cái xe có vấn đề. Mình đi xe bus không lo gì cả. Đầu tư kiểu này dành cho đa số các bạn trong này, right? Trước hết là các bạn khi mà nói tới ôi tôi chọn cái màu nào về tài chính, cái màu nào cho an toàn phù hợp với mình nha. Có nghĩa là chọn cái phương thức, cái cách nào mà mình đạt được cái mục tiêu nó dễ hơn, right? Có cái cơ hội. Tóm tắt lại cái slide này, tôi muốn nói là các bạn, một là tự tin mình có thể phải lái xe Formula 1, có cái kỹ năng, có vốn, có kiến thức rất là khác người mới làm nổi. Còn không đi xe bus vẫn có cách đi tới cái đích từ A tới B như thường. Cho cái người mà tự tin nè, để mà làm được việc này á, một trong những cái đó chẳng hạn như đầu tư, biết đầu tư, tự đầu tư rất là giỏi. Tôi đưa một cái ví dụ, ai trong phòng này mà muốn tự mua cổ phiếu, ví dụ để mà đầu tư phải làm được tốt tất cả việc này nè. Ví dụ như đầu tư là phải chọn cái công ty nào, hiểu cái mô hình kinh doanh của công ty, định giá của cái cổ phiếu, đi sâu hơn nữa, các bạn phải làm tốt được tất cả việc này. Trong này chắc có người học về tài chính rồi, đọc thì biết ha. Minimum phải làm cái này nha, minimum. Và làm cái đó hàng ngày, on daily basis. Hàng ngày phải làm công việc này, sát sao với thị trường. Mua giá nào, bán giá nào, bán xong chốt lời, chốt lỗ, tái đầu tư như thế nào, vân vân. Chính vì vậy mà phải làm công việc này rất là tốt các bạn. Nó không phải là công việc cho mọi người. Nếu các bạn không tự tin, don't do it. Cân nhắc cái version là đi xe bus ha. Thay vì ai cũng muốn đi nhanh, đi Formula 1. Thay vì đi nhanh nó không tới nơi mà lại đâm vào cục điện ha. Rồi, như vậy thì các bạn sẽ hỏi, ôi đi xe bus này làm sao để có 1 tỷ đô, 1 tỷ tiền Việt Nam trong vòng một thời gian ngắn. Đây là một cách, tôi gọi nó là bỏ ống heo. Ví dụ như một ngày mình bỏ vào con heo 1.000 thì sau 1 năm là mình có hơn 300.000, phải không? Thay vì xài hết thì sau 1 năm đập ra con heo có hơn 300.000, phải không? Cái con heo này tôi đề nghị các bạn làm nó cũng tương tự với con heo đất vậy. Nó chỉ hay hơn thôi à. Cái con heo đất thì bỏ bao nhiêu, đập ra thì nó có bấy nhiêu. Tại mình có để dành. Nó hay là có để dành thay vì không có để dành. Bỏ bao nhiêu thì nó có bấy nhiêu.
Nếu con heo vẫn nằm ở đó không bị mất ha. Cái con heo mà tôi nói của cái thế hệ mới này á, các bạn bỏ vào ví dụ mỗi ngày 1.000, sau 1 năm nó có nhiều hơn 300.000, nó có thể có 400.000, thậm chí nó có thể 500.000. Đặc biệt là các bạn để càng lâu, để 1 năm, 5 năm, 10 năm, nó có thể tăng rất là nhiều lần, thay vì bỏ bao nhiêu nó có bấy nhiêu. Right. Tôi nói thật nghe, không đùa nghe, nó có chỗ bán con heo này đấy, cũng không có đắt lắm đâu. Nào, nếu các bạn chọn một cái chứng chỉ quỹ nó tên là ETF và mua nó đều đặn giống như kiểu mình bỏ ống heo, thì sau 10 năm, sau 20 năm các bạn sẽ có một cái số tiền nó gấp rất nhiều lần cái tiền các bạn bỏ vào. Right. Nó giống như con heo hồi nãy tôi nói đấy. Con heo này các bạn không cần mua nghe, nó miễn phí đấy. Các bạn có thể xài con heo này, nó không có mất tiền. Các bạn, nó là cái kênh mà bạn bỏ tiền vào và nó sẽ chạy theo cái cách mà mình bỏ ống heo. Right. Và đặc biệt nó sẽ hấp dẫn khi nó đi đường dài. Nó tận dụng cái beauty của lãi suất kép các bạn ha, của lãi suất kép. Right. Hàng tháng bỏ ra 5 triệu đồng, có nghĩa là khi nào mình đi làm, mình có ví dụ là 15 triệu, mình bỏ ra 5 triệu một bên. Ví dụ vậy nghe, một khi mình đủ có cái khả năng bỏ ra 5 triệu. Còn nếu chưa có 5 triệu thì là 1 triệu, 2 triệu, whatever. Tức là mình bỏ càng nhiều thì nó tích lũy càng nhiều, bỏ ít thì nó tích lũy ít. Right. Cái con số nó tương đối. Và đầu tư cái lợi nhuận, cái ETF này có thể đem về khoảng 15% một năm. Với cái thị trường Việt Nam hoàn toàn là nó có thể đạt được. Ngay cả nó không đạt được 10, 12%, nó cũng tốt hơn là mình không bỏ heo. Right. Đừng có so sánh là không được 15% thì sao? Không 15 thì nó cũng là 13, không là 13 nó cũng là 12. Nó vẫn tốt hơn là mình không bỏ heo. Cái đó mới là cái quan trọng ha. Right. Rồi 1 tỷ khoảng 8-9 năm có. 1 triệu đô la khoảng 28 năm là có. Các bạn thấy nó có 2 cái chiếc xe trên này, Formula 1 muốn chạy nhanh và xe bus chậm nhưng mà chắc vẫn tới nơi. Mặc dù tôi nói là hầu hết sẽ rất là khó mà đi nhanh được, nhưng tôi vẫn khuyến khích, đặc biệt các bạn hôm nay các bạn rất là trẻ, các bạn hoàn toàn có thể làm được cái việc này bằng cách là gì? Phải học. Các bạn học thì vẫn có cái cách để đi được nhanh. Nào, mặc dù học thử đi nhanh, nhưng mà vẫn phải xài xe buýt, vẫn đi chậm. Tức có nghĩa là song song, vừa cố gắng học hỏi để đầu tư kiếm tiền nhanh, hoặc là làm bất kỳ một cái công việc gì mà nó có thể nhờ chất xám, nhờ cái kỹ năng đặc biệt của mình kiếm tiền nhanh. Nhưng mà đồng thời cũng phải bỏ heo, vẫn phải bỏ heo. Tại lỡ cái việc đầu tiên mà mình không thành công thì vẫn còn có cái con heo. Right? Backup plan. Đây là cái mà tôi rất mong các bạn nên cân nhắc để cái màu về tài chính của các bạn trong tương lai 10 năm, 20 năm, 30 năm nữa nó là màu hồng. Please đừng để nó màu xám, buồn lắm. Cảm ơn các bạn.